Hello, chào các bạn, chào mọi người. Tốc độ của quạt sẽ phụ thuộc rất nhiều vào những con tụ như thế này đây. Ở trên thị trường bán rất nhiều và khá là rẻ luôn. Nhưng đồng nghĩa với cái việc của nó là chất lượng vô cùng tồi tệ. Cho nên mình có một cái lời khuyên, một cái mẹo cho các bạn. Thậm chí là 3 mẹo luôn. Gồm đây là cái loại tụ siêu bền. Loại tụ này nó sẽ chấp 10 con này, bởi vì con này sẽ không thể nào bền được bằng cái loại này. Bởi vì nói thì có sách và mách thì sẽ có chứng, cho nên mình sẽ chứng minh luôn cho các bạn thấy luôn là nó có tăng tốc độ hay không. Cái tụ nguyên thủy của cái quạt mình bật số cao nhất, bây giờ mình lấy cái gì để mà đo đạc đây để biết được là nó quay với tốc độ như thế nào. Chẳng lẽ lấy một cái gì đó phất phơ sao, nó không thể đấy, mà phải có một cái gì đó để đo lường tăng. Đây là cái tốc độ của nó như đúng không, mình sẽ để như này. Và sau khi thay tụ, nguyên gốc của nó là 2 UF và bây giờ mình sẽ đo dòng cho nó là 179 mA. Đây, bây giờ mình sẽ tháo nó. Đây, mình vứt nó ra đây nhé. Một con 205 này mình sẽ thay vào đây. Đây, nó là như thế này nha, tạm thời để như thế này nữa nha. Và mình sẽ cắm điện này. Như vậy là nó đã lên 210 mA và tốc độ quay của nó là cực kỳ mạnh luôn. Các bạn hãy nhìn theo cái cần này. Đây, bạn thấy không? Đây, 105, 105, hai con này các bạn xem cách ly cho nó gọn gàng. Bây giờ mình sẽ cắm điện này, rất mạnh, rất mạnh luôn. D là thứ 3, sẽ sử dụng con tụ này 224. Và các bạn sẽ, bây giờ mình sẽ cắm đèn này. D cực kỳ mạnh luôn.